Chào mừng anh em đã quay trở lại với Thánh Bữa Review, nơi mà sự lịch lãm và lầy lội gặp nhau giữa ngã ba cảm xúc và ngã tư trải nghiệm. Hôm nay, Thánh Bữa không lên núi, không leo đèo, không xuống sông mà chỉ nhẹ nhàng dạo bộ đường Võ Nguyên Giáp, nằm sát bờ biển Mỹ Khê, nơi được mệnh danh là bãi biển quyến rũ nhất hành tinh. Vâng, không phải Thánh Bịa đâu, là Fox nói đó. Và tối nay, tụi mình không đi bar, cũng chẳng đốt tiền vào lounge, tụi mình chỉ đi bộ, mắt nhìn ngắm, mũi hít gió biển, tai nghe tiếng nhạc lãng đãng từ các quán bar, miệng thì lẩm nhẩm như clip này đây. Vâng, Võ Nguyên Giáp là đại lộ tình yêu và cơ bắp. Ngay từ bước đầu tiên đặt chân lên đường Võ Nguyên Giáp, Thánh Bữa xin khẳng định đây là đại lộ không dành cho mấy ông thất tình đang tuyệt vọng. Bởi vì dọc con đường này, cảnh đẹp nó như tát vào mặt, như nhắc nhở mày buồn cái gì khi trước mặt là biển Mỹ Khê xanh biếc, là hàng dừa đông đưa, là khách Tây chạy bộ đầy đường. Con đường này kéo dài từ trung tâm Đà Nẵng hướng về bán đảo Sơn Trà, ôm trọn lấy bãi biển, không khác gì vòng tay một người yêu mặn mòi ôm trọn con tim ai đó từng cứng đầu. Khi trời sập tối hoàn toàn, lúc 8-9 giờ đêm là thời điểm Võ Nguyên Giáp chuyển mình. Không còn chỉ là con đường cho dân chạy bộ, nó trở thành một bản giao hưởng thị giác và âm thanh. Ánh sáng từ các quán bar, nhà hàng sang chảnh, khách sạn cao tầng, quán cà phê vintage dựng từ container hay xe bán tải độ chế bắt đầu nhảy múa trên mặt đường. Mỗi nơi một concept, một gu từ chill acoustic đến EDM đập tùng nóc, từ bar rooftop sang xịn mịn đến quán nhậu lề đường phóng khoáng kiểu dân bản địa. Vỉa hè rộng rãi, gạch lát sạch sẽ, thi thoảng có vài ghế đá để mấy anh mệt tim dừng lại, chụp hình tự sướng. Buổi sáng, chiều tà hay buổi tối, nơi đây là chốn tụ hội của dân chạy bộ, dân phượt và dân check-in sống ảo. Ban đêm thì sao? Ối giời ơi, ban đêm mới là lúc Võ Nguyên Giáp lên đèn, lên đời và lên mood. Tối nay, khi tụi mình dạo bước dọc bờ biển, ánh đèn vàng từ trụ đèn soi rọi xuống mặt đường, phản chiếu lên từng giọt sóng biển xa xa. Mỹ Khê lúc này không còn là bãi biển chỉ để tắm, nó trở thành một người bạn tâm sự, một khung cảnh tình tứ mà nếu đi cùng người yêu thì xin lỗi, chắc 9 tháng sau là có tin vui. Gió biển mang vị mặn nhẹ, đủ làm tóc bay bay, áo phập phồng, môi nức nẻ một cách lãng mạn. Sóng vỗ nhẹ nhẹ như mời gọi, đừng chỉ đi bộ, hãy sống chậm lại, rồi mới sống sâu. Một câu nói tuy click nhưng đúng quá. Và đâu đó, mấy chiếc lều nhỏ của người dân bán nước, dừa tươi, bắp nướng, vẫn sáng đèn, vẫn chờ một đôi tình nhân hay một anh lạng khách ghé qua. Nơi đây không ồn ào nhưng cũng chẳng buồn tẻ, nó là sự cân bằng hoàn hảo giữa thư giãn và sống động. Một trong những điểm nhấn độc đáo của Võ Nguyên Giáp chính là những chiếc xe ô tô cải tiến thành quán nước. Không phải quầy lưu động kiểu chợ đêm đâu, mà là những quán cà phê,
quán cốc tai mini được dựng từ các dòng xe bán tải, van cũ, camper van độ chế lại sáng đèn lung linh như hội chợ. Chỗ ngồi thường là vài chiếc ghế gỗ, ghế mây thấp, vài cái đệm trải ra các đơn giản nhưng chill. Bạn vừa có thể nhâm nhi một ly mojito hay cà phê cold brew, vừa nhìn biển, vừa ngắm người, vừa thấy mình như đang đóng MV du mục của Sơn Tùng MTV. Có quán bật nhạc indie lãng mạn, có quán mở nhạc điện tử nhẹ nhàng, có chỗ bán cả bánh mì kẹp bò kiểu Hàn, có chỗ chơi đèn neon chói lóa như trong phim Ray. Và tất cả đều hướng ra biển. Bảo sao ai đến Đà Nẵng cũng mê mẩn cái vibe này. Tại sao Đà Nẵng lại đáng sống? Vì nơi đây vừa có biển, có núi, có thành phố hiện đại, lại không quá ồn ào, không quá xô bồ. Vì bạn có thể dạo bộ một mình mà không sợ cô đơn, có thể tán gẫu với người lạ mà không sợ bị từ chối. Vì ánh đèn ở đây không chỉ chiếu sáng mặt đường, mà còn chiếu sáng những góc nhỏ trong lòng người. Và bởi vì khi dạo bước trên đường Võ Nguyên Giáp, bạn sẽ thấy sống chậm không phải là xu hướng mà là một phong cách sống thực sự, đặc biệt là khi bạn được sống giữa một thành phố mang tên Đà Nẵng. Và điều tuyệt nhất là dù bạn bước đi tay không vào bất kỳ nơi nào, bạn vẫn được hưởng cái âm nhạc, ánh sáng, không khí. Nhiều lúc, chỉ cần đứng dưới tán dừa, nghe nhạc từ xa vọng lại, thấy ánh sáng ba tím đỏ phản chiếu lên mặt đường gợn sóng, cũng đủ thấy mình đang chill hết cỡ mà không tốn đồng nào. Và đó là hành trình dạo bộ trên con đường Võ Nguyên Giáp, nơi mà ánh sáng, âm nhạc, ẩm thực và con người hòa quyện tạo nên một không gian đặc biệt của Đà Nẵng về đêm. Nếu bạn đến với thành phố biển này, đừng quên dành một buổi tối để lang thang trên con đường ven biển, để cảm nhận nhịp đập của Đà Nẵng từ trái tim lộng gió này. Dạo bộ đường Võ Nguyên Giáp, một trong những tuyến đường ven biển đẹp và sôi động nhất tại Đà Nẵng, nơi hội tụ ánh đèn lung linh, âm nhạc quyến rũ, ẩm thực phong phú và nhịp sống năng động cả ngày lẫn đêm, là một hành trình khám phá tuyệt vời cho thánh bữa review và các cô nàng. Buổi tối, đường Võ Nguyên Giáp bỗng khoác lên mình một chiếc áo mới rực rỡ, huyền ảo với hàng trăm ánh đèn lung linh từ các nhà hàng, quán bar, quán giải khát và quán cà phê san sát nhau. Từng dây đèn LED, đèn lồng, ánh sáng vàng rực rỡ từ các bảng hiệu, cửa kính, đồng loạt thắp lên, tạo nên một khung cảnh như lễ hội ánh sáng. Đây là nơi hội tụ của vẻ đẹp hiện đại, sôi động nhưng vẫn giữ được sự thanh bình của biển cả. Dạo bộ đường ven biển Võ Nguyên Giáp không chỉ nổi bật với khung cảnh nên thơ của biển khơi và hàng dừa rì rào trong gió, mà còn là điểm đến lý tưởng để thưởng ngoạn cuộc sống về đêm Đà Nẵng. Giữa không gian sôi động của những quán bar và nhà hàng náo nhiệt, vẫn có những khoảng lặng dành cho những ai yêu sự tĩnh tại, hoặc một không gian để bạn rèn luyện thể dục. Các đoạn công viên ven biển, ghế đá dưới hàng dừa râm mát hay những lối mòn dẫn ra biển là nơi lý tưởng để ngồi lại. Đó là lúc con người như được tái tạo năng lượng, tạm quên đi những bộn bề cuộc sống thường ngày. Một góc tập thể dục để có thể hình đẹp và rèn luyện thể lực là một nơi không thể bỏ qua trên cung đường này. Những chàng trai hay cô gái tập thể dục, họ ăn mặc thể hiện body đẹp, trông rất bắt mắt và cuốn hút bởi vẻ gợi cảm của họ. Chắc chắn,
Bạn sẽ không muốn rời mắt, dù kể cả bạn đã có gia đình, hay đã có bạn gái, hoặc bạn trai. Đây cũng là nơi lý tưởng để ghi lại những khoảnh khắc đáng nhớ trong chuyến đi, dù là một buổi đi dạo nhẹ nhàng, một buổi hẹn hò ngọt ngào, hay đơn giản là một lần tận hưởng nhịp sống thành phố vào ban đêm. Bạn thấy đấy, một dòng người tấp nập đổ về Võ Nguyên Giáp, từ du khách nước ngoài mặc đồ biển thoải mái, đến các cặp đôi địa phương tay trong tay, và người dân thành phố ra đường tập thể dục, chạy bộ hay đạp xe dưới không khí mát mẻ của biển cả. Họ không vội vã, không xô bồ. Không khí ở đây trong lành, rộng mở và thoáng đãng, khiến cho mọi người có thể vừa vận động, vừa trò chuyện, thư giãn và tận hưởng. Cung đường này rất là hấp dẫn, là nơi thư giãn, tập thể dục, là nơi giải trí, là thiên đường ẩm thực, văn hóa, giải trí, vân vân. Thật tuyệt vời phải không? Cái gì cũng có.
보고 싶다. 약간 이런 BGM이었단 말이야. Cung đường này rất là hấp dẫn, là nơi thư giãn, tập thể dục, là nơi giải trí, là thiên đường ẩm thực, văn hóa, giải trí, vân vân.
Thật tuyệt vời phải không? Cái gì cũng có. Trước mặt các bạn là các gian hàng ẩm thực bình dân, phục vụ mọi du khách, rất là đẹp và đông du khách. Ở đây, chuyên phục vụ các món ăn đặc sản miền Trung và hải sản tươi sống. Mùi thơm của hải sản nướng, của bắp nướng, khoai lang nướng tỏa ra từ những quầy hàng ven đường, khiến du khách khó lòng cưỡng lại được. Thánh Bựa Review xin kết lại, đây là nơi dành cho những kẻ cần một lý do để yêu đời. Nếu bạn đang chán ngán phố thị ngột ngạt, nếu bạn cần một đêm không deadline, không drama, không áp lực cơm áo thì hãy một lần dạo bước trên Võ Nguyên Giáp, ngắm Mỹ Khê về đêm, để thấy rằng hạnh phúc thật ra có thể đến từ một bước chân thong thả, một ánh đèn đường và một ly trà tắc mát lạnh uống giữa không gian mặn mòi của biển cả. Hẹn gặp lại ở những cung đường khác với những góc nhìn bựa mà chất, chỉ có ở Thánh Bựa Review.